Xin chào tất cả các bạn, chào mừng các bạn đã đến với channel YouTube Mọt Game. Phải báo trước với các bạn là người viết bài không phải là fan của Kojima đâu, nhưng ổng lại thích series Metal Gear Solid của lão. Và đến từ game Death Stranding thì phát cuồng luôn, vì Kojima đã hoàn toàn đưa vào được cái chất điên của mình trong mọi khung hình của game. BT là gì và nguồn gốc của nó? Đầu tiên, chúng ta hãy nói về những con BT. Như chúng ta đều biết, sinh vật này là kẻ thù chính của Sam trong hành trình đi làm shipper hậu tận thế của mình. Nhưng thực sự thì BT cụ thể là thứ gì? BT là viết tắt của Bridge Thing, một dạng thực thể siêu nhiên trôi dạt strand vào trái đất thông qua một chiều không gian gọi là The Beach. Bạn có thể hiểu đơn giản, The Beach là lằn ranh giữa sự sống và cái chết, nơi không gian, thời gian và tư tưởng của sinh vật được giữ lại để tái hiện lại thành những hình hài khác nhau. Đúng với tên gọi của mình thì The Beach trông như một bãi biển lớn, nơi có rất nhiều xác chết trôi dạt vào bờ. Nó không có điểm bắt đầu hay điểm kết thúc, mà chỉ đơn giản là một không gian vô định hình nằm độc lập ở rìa hai thế giới. BT sinh ra từ những con người sau khi qua đời. Nếu một ai đó chết đi thì thân xác của họ sẽ bắt đầu xuất hiện các luồng khối đen và chuyển dần sang trạng thái hoại tử trước khi biến thành BT. Chính vì lý do này mà trong cốt truyện của Death Stranding thì chúng ta có thể thấy rất nhiều nhà đốt xác với nhiệm vụ ngăn chặn không cho những người chết hóa thành BT. Thậm chí nó còn mở rộng thành một loại người đặc biệt như hai người mà Sam gặp ở đầu game. Cấu tạo cơ bản của BT thường thấy là những hình dạng bóng mờ lơ lửng trên không. Chúng giống như một thực thể vô định xuất hiện ngẫu nhiên để săn lùng con người. Đặc biệt, thường thấy của những con BT là chúng bị mù, nhưng có thể cảm nhận được chuyển động và hơi thở của sinh vật sống. Khi một BT phát hiện ra con người, nó sẽ lôi họ sang bờ bên kia và gây ra một vụ nổ khủng khiếp, xóa sổ mọi thứ trong tầm. Thứ này được gọi là Void Out. Đặc điểm nhận dạng của nó là cái hố sâu hoắm như bom rơi ở vùng nhận diện. Chỉ cần một con BT bất kỳ tiếp cận con người là đã có thể kích hoạt Void Out. Một vụ nổ như vậy dư sức xóa sạch toàn bộ các công trình kiến trúc và sinh vật trong vùng bị ảnh hưởng. Void Out trong cốt truyện Death Stranding là nguyên nhân chính khiến cho thế giới trong game trở nên hoang phế như chúng ta thấy. Nó nguy hiểm ở chỗ là con người không biết làm cách nào để tiêu diệt BT, mà họ chỉ có thể chạy trốn khỏi chúng. Điều vô cùng khó khăn với việc đám thực thể này tàng hình. Trong cốt truyện Death Stranding thì nhân vật chính Sam có khả năng giết chết BT. Nó đến từ cấu tạo đặc biệt ở máu và các mô tế bào lỏng trên cơ thể anh, thứ có khả năng tạo ra vũ khí có sát thương lên BT. Vậy BT có khởi nguồn từ đâu? Cái này thì chúng ta phải ngược lại quá khứ một vài năm trước khi cốt truyện Death Stranding diễn ra. Khi mà mọi thứ còn đang diễn biến rất bình thường thì bỗng nhiên có hàng loạt vụ nổ xảy ra. Các vụ nổ này đánh dấu mốc sự kiện diệt vong cho loài người. Các quốc gia đặt tên cho nó là Death Stranding. Với sức phá hoại tương tự như Void Out, tức là cái chỗ mà Death Stranding xảy ra, coi như mọi loại sinh vật và kiến trúc sẽ bị phá hủy hoàn toàn. Death Stranding chính là thứ đã kích thích và làm xáo trộn không gian và thời gian, khiến cho The Beach xuất hiện, rồi mở ra vết nứt liên kết với thế giới của sinh vật sống và cái chết. Từ đây, BT chui ra, và cái thứ tiếp theo thì các bạn đã biết ở trên. Ban đầu chính phủ các nước cho rằng các vụ nổ Death Stranding như hành động tấn công khủng bố, nhưng sau khi đo đạc thì thấy không có bất kỳ thứ vũ khí nào, kể cả đầu đạn hạt nhân, có thể gây ra sức phá hủy toàn diện như vậy, nên Death Stranding được xếp vào dạng sự kiện siêu nhiên. Một loạt vụ nổ Death Stranding đã tạo ra một số lượng lớn BT xuất hiện trên trái đất. Nó gây nên phản ứng dây chuyền dẫn tới Void Out và gần như tuyệt diệt con người. Nếu bạn để ý thì trong cốt truyện Death Stranding, các nhân vật rất hay nhắc tới 3 vụ nổ chính. Cái đầu tiên là thứ tạo nên vũ trụ, Big Bang. Cái thứ hai là khi trái đất hình thành. Và thứ cuối cùng chính là Death Stranding, nơi kết thúc của nền văn minh con người. Sự kiện Death Stranding và Timefall. Các vụ nổ Death Stranding không những tạo ra đám BT, mà nó còn đem tới một thứ khác, đó là những tinh thể Chiralium. Cái cục đá màu vàng hình dạng như hai bàn tay đang chụm vào nhau mà các bạn thấy trong game. Chiralium hay Chiro là thứ tồn tại như dạng năng lượng vật chất vũ trụ ở The Beach. Bình thường thì con người không thể thấy được chúng
Nhưng sau sự kiện Death Stranding thì các Chiro xuất hiện tràn lan khắp nơi trên mặt đất. Thứ nguy hiểm nhất mà Chiro mang lại trong cốt truyện Death Stranding đó chính là Timefall, những cơn mưa thời gian có khả năng điều khiển thời gian vạn vật. Như đã nói, Chiro đến từ The Beach, nơi mà khái niệm thời gian không tồn tại. Do đó có thể hiểu, Timefall là cách mà thế giới xoay vòng sinh lão bệnh tử với tốc độ cực nhanh. Nếu như bạn để ý, sẽ thấy mỗi khi Timefall xuất hiện, các ngọn cỏ dưới đất sẽ bắt rễ, lớn lên, úa tàn biến mất, rồi tiếp tục quá trình này cho tới vô tận. Bất kỳ thứ gì dính phải các giọt nước từ Timefall, bao gồm cả sinh vật sống lẫn đồ vật kim loại, đều sẽ bị lão hóa. Sinh vật thì già đi rồi chết, còn kim loại thì bị ăn mòn và gãy vụn. Timefall là lý do tại sao con người gần như bị hủy diệt sau sự kiện Death Stranding. Vì họ không thể trồng trọt hay chăn nuôi thứ gì trên mặt đất được nữa. Thành ra trong game, chúng ta mới thấy các căn cứ của nhân loại đều phải đặt chìm dưới lòng đất. Các thứ như máy bay hay drone cũng vô dụng, vì đang bay mà dính Timefall thì cũng như tự sát. Thành ra tại sao Sam lại phải đóng vai trò shipper đi bộ như vậy? Timefall đi kèm sự xuất hiện của BT và Chiro. Mỗi khi một con BT bị tiêu diệt, nó sẽ để lại những mảnh tinh thạch Chiro, minh chứng cho sự liên kết với The Beach. Chiro mang lại rất nhiều tác dụng xấu đối với con người. Ví dụ như nếu tiếp xúc với nó bằng tay trần, sẽ khiến bạn phát điên, gặp ác mộng, hoặc nặng hơn là tạo ra khuynh hướng tự tử. Tuy vậy, Chiro lại được một số nhà khoa học của chính phủ thu thập, sau đó tìm cách tái chế chúng thành nguyên liệu thay thế như chúng ta thấy trong game. Do Chiro là vật chất vũ trụ, nên nó tạo ra rất nhiều sự kiện kỳ quặc, trong đó phổ biến nhất là Doom. Có thể hiểu một cách đơn giản, thì Doom là một loại bệnh dị ứng khi con người tiếp xúc với Chiro. Nó gây ra cho họ các biến chứng khác nhau, nhưng cũng ban cho những người này năng lực siêu nhiên. Không phải nhân loại nào cũng có khả năng sở hữu Doom, tùy thuộc cơ địa, nguồn gốc xuất xứ, màu da và cả ngày sinh. Nó cũng có chia thành cấp độ từ thấp lên cao nữa. Doom chính là cách mà con người sống sót để liên kết với The Beach. Nó cho phép họ cảm nhận được sự xuất hiện của đám BT, chảy nước mắt và thậm chí là nhìn thấy chúng bằng mắt thường. Những người có Doom còn sở hữu khả năng chịu đựng với Chiro cao hơn thông thường, nhưng không phải là miễn nhiễm hoàn toàn. Còn tác dụng phụ thì khá nhiều như ảo giác, tâm lý thất thường, hoang tưởng và nhiều thứ khác nữa. Nhân vật chính Sam trong cốt truyện Death Stranding sở hữu Doom ở cấp 2. Do đó, anh ta chỉ có thể cảm nhận được sự xuất hiện của BT, chứ không hoàn toàn thấy được chúng. Hiện tại người có Doom cao nhất là một gã khủng bố có tên là Higgs. Doom của Higgs lên tới cấp 7. Nó cho phép hắn có thể tự mình đi tới The Beach, dịch chuyển tức thời và quan trọng nhất là điều khiển được đám BT. Năng lực của Doom có liên quan mật thiết tới The Beach, khi mà hầu hết sức mạnh của nó đều liên quan tới việc điều khiển không gian và thời gian. Ở The Beach là vạn vật gần như dừng lại. Thí dụ như Amelie, chị của Sam, không hiểu bằng cách nào đó mà cơ thể lại bị kẹt ở The Beach. Điều này khiến cô ta không hề già đi, bất kể có bao nhiêu năm trôi qua đi nữa. Tinh thạch Chiro và sự liên quan của nó tới sinh vật đã chết. Trong Death Stranding thì các nhà khoa học khi phân tích địa tầng đã tìm thấy dấu vết của tinh thạch Chiro nằm sâu dưới lòng đất. Hay nói chính xác hơn, nó vốn đã xuất hiện từ rất lâu, khả năng là hàng chục triệu năm trước trên trái đất. Nhưng phải mãi sau sự kiện Death Stranding thì nhân loại mới cảm nhận được sự tồn tại của thứ này. Trong cốt truyện Death Stranding, có những người sở hữu thể chất đặc biệt giúp họ có thể dung hòa và tiếp nhận một số lượng Chiro đột biến. Vì Chiro đến từ The Beach, nên khi một lượng lớn vật chất này xâm nhập cơ thể, nó sẽ giữ cho sinh vật rơi vào trạng thái trẻ mãi không già, không bị hoại tử, kể cả khi đã chết. Sinh vật tiếp nhận Chiro không chỉ bó gọn trong con người, mà là tất cả các loài động vật từng tồn tại. Như đã nói, bất kỳ sinh vật sống nào cũng có The Beach của riêng mình, và nó nối với vật chủ thông qua dây rốn. Mỗi sinh vật trong cái thế giới này thì các nhân vật gọi phần linh hồn của sinh vật là KA, còn phần thể xác là HA. KA tồn tại ở The Beach và HA tồn tại ở thế giới thật. Hai thứ này có liên kết chặt chẽ với nhau. Nếu phần cơ thể vật lý HA sẽ già đi rồi chết theo đúng tự nhiên, thì phần linh hồn KA lại trường tồn vĩnh viễn, không bao giờ già đi khi ở trên The Beach. Hay nói một cách khác là bị giam cầm ở đó mãi mãi, không thể sang thế giới người chết. Thường thì một sinh vật
sẽ không thể tách linh hồn và thể xác của mình ra được. Nhưng trong một vài trường hợp đặc biệt như Mama trong cốt truyện Death Stranding thì do cô ta có một đứa con là BT bị chết khi vừa chào đời, nên phần dây rốn của Mama vẫn còn kết nối trực tiếp với đứa con này và qua đó thông luôn giữa hai thế giới. Khi Mama chết đi, phần linh hồn của cô ta hợp lại với người em gái song sinh Lockney. Nhưng do cái dây rốn vẫn còn nối với The Beach nên cơ thể của Mama không hề bị thối rữa. Một điều nữa là cơ thể của Mama có rất nhiều tinh thể Chiro, bằng chứng cho việc sinh vật sống sẽ giữ nguyên vô tận dưới hình dạng lúc chết, miễn là The Beach còn tồn tại. Và chắc cũng sẽ có nhiều người thắc mắc tại sao BT lại không xuất hiện ở The Beach. Thì nguyên do là đây là điểm giữa hai thế giới. Nó như một không gian cân bằng tuyệt đối nằm trên bên giữa hai bờ sinh vật. Khi con người đã chết đi, linh hồn của họ sẽ đi xuống The Beach và bắt đầu hành trình tiến về thế giới người chết. Bất kỳ sự biến đổi nào ở The Beach cũng sẽ dẫn đến những hậu quả cực kỳ khủng khiếp. BT có thể xuất hiện tại thế giới người sống là do một tai nạn trong quá khứ. Khi Sam lúc còn nhỏ vốn đã phải chết nhưng được hồi sinh, điều này đã làm phá vỡ cái cân bằng hoàn hảo của hai thế giới. Giờ đây, người chết có thể sống lại và nó tạo ra vết nứt khiến cho BT từ bờ bên kia tiến tới phá hủy mọi thứ. Trong Death Stranding thì The Beach của mỗi người là độc nhất vô nhị. Không ai có thể tiếp cận The Beach của người khác trừ hai trường hợp. Một là người đó phải sở hữu Doom cấp độ cao như Fragile hay Higgs. Hai là bọn họ phải có một mối liên kết vô cùng mãnh liệt với đối phương hoặc cầm một vật gì đó làm đường dẫn tới The Beach được chọn. Trong cốt truyện Death Stranding, nếu để ý, bạn sẽ thấy Sam có một cái Dreamcatcher, còn Emily là một chiếc vòng cổ. Đây là thứ giúp kết nối họ và lý do tại sao trong quá trình trưởng thành, Sam thường xuyên gặp gỡ Emily trên The Beach. Không phải ai cũng có thể biết được sự tồn tại của The Beach. Hầu hết người bình thường không biết tới sự tồn tại của vùng vật chất này. Trường hợp ngoại lệ là những ai đang ở bên bờ vực cái chết, hấp hối. Trong Death Stranding, có một nhân vật là nhà khoa học gia Hartman. Ông ta gặp tai nạn ở bệnh viện và gần như đã đặt một chân xuống The Beach. Nhưng đúng lúc chuẩn bị bước xuống thì chiếc máy trợ tim hoạt động trở lại, rồi kéo Hartman trở về với thế giới người sống. Từ đó, Hartman có một khả năng Doom đặc biệt, đó là có thể chết trong 3 phút. Mục đích là Hartman muốn tìm lại vợ con mình, những người vẫn còn lang thang trên The Beach. Cảm ơn các bạn đã theo dõi video ngày hôm nay của Mọt Game. Các bạn đừng quên nhấn like và subscribe cho channel Mọt Game nhé. Và nếu các bạn có bất kỳ yêu cầu nào, đừng ngần ngại để lại comment ở phía dưới. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn.